Đây Nevada Time phải không? Bên đây là Nevada Time, bên kia là cái gì Pacific Time hay sao? Ai thể có đánh ở đây. Hồi xưa là nước lên cao tới đó luôn á, bây giờ nước rút bớt không? Thiếu nước trầm trọng. Đây, bên kia là Arizona Time, bên đây là Nevada Time không? Hai thời gian khác nhau. Đây. Này phải đậu xe đi lại đó, đậu bên kia đi lại. Rảnh không đi đi. Ra xe nóng thế mẹ.